Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Bánh mì mè Hàn Quốc là một món mà Phương nhận được rất là nhiều lời yêu cầu của các bạn. Lúc về Hàn Quốc Phương đã có kiếm ăn thử, nhưng mà thực ra thì mình cũng không phải là gọi là ghiền. Theo các hướng dẫn trên mạng thì các bạn có thể làm theo và thành công ngay lần đầu tiên luôn, cũng không phải là khó. Nhưng cái khó của món bánh này là làm sao khi bánh nguội vẫn không bị khô chai. Đặc điểm nhận dạng của bánh nướng khi đạt là nó có những cái vết nứt. Bánh dai, giòn bên ngoài, bên trong thì mềm. Bánh nở tròn ủng như là một cái trái chanh vậy đó. Không đặc ruột mà cũng không rỗng ruột như là bánh su. Bên trong có những cái kết cấu lỗ tàn ong. Ngoài ra mình còn bàn về những cái vấn đề các lỗi mà các bạn thường gặp nhất trong khi làm món này. Phương có một cái thông tin khá buồn cho các bạn là đây là một món bánh sử dụng bột biến tính. Bột biến tính là một loại bột đã xử lý qua những cái bước hóa học giúp cho bột chuyển sang một cái trạng thái bột ngậm nước. Chính vì vậy mà khi các bạn mua bột pha sẵn ở ngoài siêu thị về thì các bạn làm được, nhưng dùng bột năng làm tại nhà thì ăn vẫn được, nhưng khi bánh nguội hoặc sang ngày hôm sau bánh sẽ chai và da nhách. Những cái dạng tinh bột này nó sẽ tách nước như vậy nếu các bạn pha với nước. Đây là pha dạng lỏng nha, nếu mà pha đặc hơn một chút thì nó sẽ chuyển thể sang cái dạng cứng ngắc như vậy. Cho nên là khi làm cái món bánh mè Hàn Quốc mình sẽ luôn có cái bước khuấy trùng bột khá giống với cái phương pháp làm bánh su. Cách thức hoạt động cũng giống như vậy, tức là bột được ngậm no nước thì khi gặp nhiệt sẽ nở và thoát khí khiến cho bánh phồng, chứ không có cần bất cứ một cái nguyên liệu baking powder, bột nổi, muối nổi gì hết. Nhưng Phương chia sẻ thêm một cái bí quyết cũng như là khi mình dùng phụ gia vào cái món bánh này. Các loại bột pha sẵn đều có sử dụng phụ gia này nha các bạn, mặc dù là không có ghi trên bao bì đâu. Đây là đề tài nhạy cảm nha. Nếu mà các bạn vẫn muốn tìm hiểu và xem cái phụ gia này có cái tác dụng như thế nào thì mời các bạn vào xem vào cuối video. Bây giờ Phương sẽ bắt tay vào hướng dẫn các bạn cách làm khi mình không có dùng phụ gia. Phương vào thao tác luôn chứ không có giới thiệu nguyên liệu. Ở trong khung mô tả mình để đường link cho các bạn bấm vào đọc công thức ở trang web nha Phương nha. Phương có 30g bột mì đa dụng. Cho vào đây là 30g đường, 2g muối, 30g bơ lạc. Để khuấy trùng bột các bạn có thể dùng nước lọc hoặc là dùng sữa để cho bánh được thơm béo hơn. 120g sữa Phương cho vào một cái nồi nhỏ. Cho đường, muối và bơ. Thật ra trong cái kỹ thuật khuấy trùng bột thường sẽ không có cho đường, nhưng mà Phương thấy các bạn thường hay làm cái bước cho đường. Đường khi mà mình cho vào nó sẽ chiếm chỗ ngậm nước của tinh bột, nên các bạn có thể cho vào sau cái công đoạn khi mà mình trộn bột năng vào cũng được. Cũng cùng nguyên tắc tại sao các bạn nấu xôi nếp không nên cho đường vào quá sớm. Đường ngậm nước khiến cho nếp bị sượng. Nhưng lượng đường của công thức hôm nay thì cũng không có đáng kể, Phương cho từ đầu luôn. Nhưng đặc biệt là các bạn không được khuấy trùng bột với giấm, chanh, tất cả các loại chất axit. Hỗn hợp này mình không để sôi 100 độ C. Khi bơ tan được phân nửa thì các bạn khuấy đều, sau đó mình cho liền 30g bột mì đa dụng vào đây. Bắt đầu vặn xuống số nhỏ nhất và mình khuấy trên bếp. Khi hỗn hợp sệt và đặc lại thì các bạn tắt bếp. Quá trình này xảy ra trong khoảng chừng 2 phút rồi các bạn. Bắt khỏi bếp và mình cho bột năng vào đây. Thao tác cần làm nhanh để hỗn hợp này không bị nguội nha. Các bạn có thể dùng 130g bột năng hoặc pha 120g bột năng và 10g tinh bột khoai tây. Phần bột khô này mình không cho vào một lần. Nếu mà như vậy thì bột nó sẽ có hiện tượng ốc trâu vì nó không chín kịp đó các bạn. Khi các bạn quết thì sẽ có hiện tượng vón cục. Thành phẩm bột cũng vón cục và bánh nở cũng kém. Mình làm lại nha. Phương chỉ cho khoảng 1/2 lượng bột khô vào đây, trộn đều trước và các bạn là phải làm thao tác quết thật là nhanh. Hỗn hợp bột này không có được để quá nguội. Một số bạn lo sợ bột bị ốc trâu nên chia phần bột khô ra làm 3-4 đợt. Thì như vậy bột nó cũng sẽ bị nguội quá và khi cho trứng sẽ bị vữa. Nên các bạn cần phải quết thật là nhanh và chỉ chia làm 2 phần bột cho vào thôi.
Dùng cây bảng bạc silicon. Quét cho thật là mịn và đều, sau đó mình sẽ thu được hỗn hợp rất là mịn. Khi các bạn sờ tay vào thì cảm giác nó khô. Hỗn hợp này tốt nhất là nằm khoảng 50 đến 55 độ C, không được thấp hơn cũng không được cao hơn. Phương có 2 cái trứng, nhưng tùy cái trọng lượng mỗi trứng, các bạn nên sử dụng tổng lượng trứng sau khi tách vỏ là 90 đến 100 gram. Một điều rất quan trọng là trứng phải nhiệt độ phòng, tốt hơn là trứng phải ấm ấm nữa. Chứ bạn tuyệt đối không dùng trứng lạnh. Trứng thì Phương sẽ chia làm khoảng 4 đến 5 đợt cho vào bột. Khi các bạn quết bột hút hết trứng thì mình mới cho cái lượng trứng tiếp theo. Các bạn cho vào nhanh quá thì bột sẽ bị vữa. Cái khâu này quan trọng. Bột nguội quá thì cũng bị vữa nha. Có khi các bạn chưa cho hết lượng trứng mà thấy bột đã lỏng quá rồi, thì mình phải cứu vãn bằng cách là cho cái nồi này lên một cái thố nước sôi. Hơi nước của nóng sẽ làm bột ấm trở lại, khi đó mình mới tiếp tục cho trứng. Cái hay và cái khéo của thợ làm bánh khi làm món này là làm sao cho được nhiều trứng mà lại không bị loãng. Để bánh có thêm hương vị ngon thơm béo, Phương có cho thêm là 10 gram bột sữa, 10 gram bột phô mai, 1/2 muỗng cà phê tinh chất bột vani, 20 gram mè đen. Mè đen này Phương đã có rang trước cho dậy mùi thơm để nguội trước khi cho vào. Hỗn hợp cuối cùng của mình sẽ có độ sệt, khi chảy xuống thì không thành dòng lỏng le mà nó có hình tam giác chóp nhọn nha. Trong vị bánh thì mình không có nhận ra, nhưng người Hàn Quốc có cho vào đây là 1/2 muỗng cà phê nước tương Hàn Quốc nữa. Cho bột vào túi bắt kem, mình đi mở lò làm nóng. Nếu các bạn làm số lượng nhiều mà mình không muốn quết bằng cái cây bạc silicon mỏi tay thì mình có thể quết bằng cái máy. Cho mọi nguyên liệu cũng như là mình cho cái bước trứng vào từ từ. Đến khi nào mà bột ngấm hết trứng thì mình mới tiếp tục cho lượng trứng tiếp theo. Mỗi cái bánh có trọng lượng bột là 20 gram. Nếu bạn không biết rõ 20 gram là bao nhiêu thì các bạn có thể cân trước. Áng chừng trước bằng mắt là khoảng bao nhiêu, để bánh khi nở được đều chứ không có tình trạng cái to cái nhỏ. Còn nếu vì một cái lý do nào đó các bạn làm bị hơi vữa, nó hơi loãng loãng, như hồi nãy Phương có nói, tình trạng này xảy ra khi nhiệt độ bột của bạn không có chuẩn, chứ không phải là do bạn đã dùng quá nhiều chất lỏng. Bây giờ bạn cố gắng cho thêm bột năng vào cũng không cứu vãn được đâu. Còn nếu mà ở đây Phương ngoan cố mình vẫn nướng thì bánh nó sẽ không nở, nó nằm dẹp lép như cái dĩa bay luôn. Vậy thì thà mình cho bột vào một cái khuôn muffin mini thì bánh sẽ nở trong khuôn rất là đẹp và ăn rất là ngon nha các bạn. Chứ các bạn đừng có cố gắng cho thêm bột khô, sẽ không giải quyết được tình trạng bột lỏng đâu, mà bánh ra khỏi lò là cứng ngắc không ăn được luôn đó. Bây giờ quay lại với cái mẻ bột làm chuẩn của mình. Thời gian nướng là 180 độ C trong vòng 22 phút. Đây là mẻ đầu tiên của Phương. Khi mà mình nướng vừa mới 15 phút mình đã lấy ra, tại mình thấy nó đã nở chuẩn và có vẻ như là ổn định kết cấu rồi. Ai dè đâu, lấy ra khỏi lò là móc méo liền lập tức luôn, có nghĩa là bánh chưa đủ thời gian. Còn đây là bánh nướng chuẩn 22 đến 23 phút. Bánh nở bên ngoài có độ giòn, nó có màu trắng trắng nhạt nha các bạn. Các bạn không nên nướng đến khi nó vàng. Bánh này mà được nướng đến độ vàng là bánh đã quá khô. Cùng một mẻ bánh nhưng có cái sẽ rỗng ruột nhiều hơn, có cái thì đặc hơn một chút. Do là bánh ở trong lò nó cũng có những nơi mà không có đủ nhiệt hoặc là nhiệt chênh lệch. Bánh này thì giòn bên ngoài, ngon nhất là khi các bạn vừa mới nướng xong. Còn nếu mà các bạn để thì khoảng trong vòng 3 giờ đổ lại, chứ mình không làm hôm nay và để đến ngày hôm sau nha. Hôm sau dù có nướng lại bánh nó cũng không ngon nữa. Bây giờ mình sang cái cách dùng thêm phụ gia. Các bạn ở Việt Nam nếu mà lên Shopee nhấn từ khóa tinh bột biến tính thì sẽ ra mấy chục kilo của Trung Quốc luôn. Nhưng mà ở bên Phương thì cái loại bột này khá là mắc, nên có thể bổ sung phụ gia CMC. CMC ký hiệu là E466. Người Mỹ còn gọi là Tylo Powder. Đây là một cái phụ gia được sử dụng nhiều nhất trong fondant cũng như là làm ice cream để tạo cho kem không bị giấm đá, có độ dẻo. Ngoài ra CMC còn có trong các lĩnh vực như là làm mì, phở hoặc là những cái
thức ăn nhanh mà để đông đá. Khi mà rã đông thì CMC sẽ giúp cho cái nước sốt không có bị bở rệt, hoặc là cái sợi phở sau khi đông đá sẽ không bị gãy, hoặc khi cho vào nước lèo nóng thì nó không bị lềnh nước. Ở đây Phương thí dụ cho các bạn xem là Phương cho 1 ly nước sôi nóng và 1/2 muỗng cà phê CMC. Nước đã chuyển thể sang dạng gel. Trong bột bánh mì Hàn Quốc pha sẵn thì có bột biến tính và CMC kết hợp với nhau. Nên chỉ cần pha với nước, nướng lên không cần phải cái khâu khuấy trùng bột. Nhưng nếu các bạn không dùng CMC thì nó sẽ thành những cái cục bột cứng ngắc. Đây là Phương giải thích tại sao các bạn thấy có hai cái phương pháp làm bánh mì Hàn Quốc. Một cách trộn khô, vo viên, nướng, còn một cách thì phải khuấy trùng. Liều lượng Phương sẽ sử dụng là 2% lượng bột khô của công thức, tức là khoảng 3 gram. Mình phải trộn đều với cái phần bột mì trước. So với cái cách không có phụ gia thì cái cách có phụ gia mình sẽ dùng lượng chất lỏng nhiều hơn 10 gram. Thay vì 120 thì sẽ là 130 gram sữa. Cũng như cái cách Phương hướng dẫn như là từ đầu, mình cho phần bột mì pha với phụ gia CMC vào đây, khuấy đều. Khi có phụ gia thì cái hỗn hợp này nó cảm giác dẻo hơn nhiều luôn á. Phương chỉ cho khoảng 1/3 lượng bột năng vào đây trước. Tắt bếp, quết sơ cái hỗn hợp bột. Sau đó Phương hôm nay sẽ dùng máy để mình quết cho nó nhanh nha. Chứ không là mỏi tay lắm, tại vì cái CMC nó làm cho cái hỗn hợp bột của mình rất là dẻo. Sau đó mình mới cho cái lượng bột năng còn lại, các nguyên liệu như là đường, bột phô mai, bột sữa, bột vani. Liều lượng bột khô thì không có thay đổi gì so với cái cách không dùng phụ gia. Chỉ có lượng chất lỏng từ đầu là mình dùng nhiều hơn 10 gram và lượng trứng cũng nhiều hơn 10 gram. Vì cái CMC nó tạo cái khả năng hút ẩm, hút nước rất là cao. Trứng ở đây mình có thể dùng từ 100 đến 110 gram đều được. Mình nên quết ở tốc độ cao, càng quết thì hỗn hợp sẽ càng đặc đó các bạn. Nếu bạn muốn vo viên thì mình quết đặc, còn nếu mà bạn muốn dùng cái túi bắt kem thì đừng có để hỗn hợp quá đặc mà có độ sệt thì sẽ dễ bóp hơn. Thao tác và nhiệt nướng, thời gian nướng nó cũng giống như cái cách Phương đã chia sẻ ban đầu. Với phân lượng này thì mình sẽ làm được khoảng 15 đến 16 cái bánh. Một số bạn thì nhúng tay ướt và đè cái chóp của cái viên bột xuống, nhưng mà thật ra cũng không cần thiết. Bánh tự nở và nó sẽ tự tròn ủng lên nè các bạn. Các bạn thấy bánh nở tốt hơn so với cái cách không có phụ gia hay không? Tại vì bánh được ngậm no nước nhờ cái phụ gia CMC. Nếu mà công thức này kết hợp với tinh bột biến tính nữa là nó sẽ càng giống bánh mì mè Hàn Quốc hơn nữa. Bánh sẽ có độ dai mềm chứ không phải là dai chai. Phương đã ngâm cứu và thử nghiệm đến đây, nhưng mà các bạn hối quá nên Phương phải làm video clip chia sẻ, chứ thực ra là Phương định mùa hè này về Hàn Quốc và mình mua thử cái bột biến tính Modified Starch, tiếng Đức gọi là Modifizierte Stärke, để mình thử cái công thức và chia sẻ luôn. Nhưng mà thôi, bây giờ Phương chia sẻ, và nếu mà có mua được cái loại bột biến tính thì Phương sẽ làm thêm một cái video clip mới. Phương hy vọng rằng video clip hôm nay bổ ích, cũng có thể là gây thất vọng cho một số bạn, vì với cái cách làm tại gia không thể nào mà các bạn đạt được cái thành phẩm 100% như là bột pha sẵn đâu. Đó là công nghệ thực phẩm khi mà người ta kinh doanh mà các bạn. Bánh sau khi nướng bạn để cho nguội hẳn. Bánh nó hơi móp chút xíu cũng không sao. Còn nếu mà nó cứ mãi căng phòng, có nghĩa là bánh quá khô và chai cứng đó. Nếu ăn không hết mình cho bánh vào túi ni lông cột kín lại nha các bạn. Nếu hè này về Hàn Quốc Phương mua được bột biến tính thì các bạn có thích Phương làm thêm một video clip mới không? Để lại bình luận nha. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.